Moving on. Now the video needs to be between 5 minutes, which is minimum, and 15 minutes, which is maximum. And it does need to focus on these different areas here. Rồi tiếp theo đó là một cái phần không kém quan trọng, đó chính là một cái đoạn video của mình. Đoạn video của mình dài từ 5 cho tới 15 phút. 5 phút là tối thiểu, 4 phút 59 cũng không được nha các bạn. 5 phút là tối thiểu cho tới 15 phút là tối đa. Mình không làm dài hơn 15 phút không một giây. Rồi tiếp theo là ở trong cái đoạn clip của mình thì phải bao gồm 4 cái nội dung mà các bạn thấy ở trên slide ha. Mình có nhân vật nè, rồi cái story, cái câu chuyện của mình là gì, bối cảnh như thế nào, rồi cái mô phỏng thí điểm, tức là cái hình dung chung về cái TV series của các bạn đó. Khi mà mình coi clip này, các bạn có thể hình dung được cái TV series nó nhìn như thế này. Now this clip doesn't have to be a finished product, and it doesn't have to include the real actors that we're going to use for the TV production. This clip is just so that we can see how you want the TV show to look and how you want to show the characters and the storyline. Và một lưu ý quan trọng là cái đoạn clip này chỉ là cái đoạn clip thí điểm, cho nên là nó không phải một cái sản phẩm thực sự hoàn chỉnh, cho nên là các bạn không cần phải lo lắng về những cái vấn đề ví dụ như là diễn viên của mình thực sự ở trong cái clip này và diễn viên khi mà mình làm cái series nó khác nhau. Cái chuyện đó là cái này liên quan hơn về cái phần sản xuất ha. Như Thảo đã nói thì các bạn nên cố gắng làm sao cho cái đoạn clip này được mô phỏng được cái ý tưởng của các bạn, cái hình dung của mà các bạn muốn ban giám khảo thấy là khi mà tôi sản xuất là tôi sẽ muốn làm như thế này. We also need this video to at least see the skill of the cinematographer, the skill of the editor, and the skill of the director. We're looking at the team that is making it, not exactly as I said, the actors or the actresses as well. Và ba cái phần mà các bạn nên tập trung vào cái đoạn clip của mình là cái thứ nhất là những cái kỹ năng, những cái khả năng của người editor, người sản xuất, người làm hậu kỳ. Tiếp theo là nhà quay phim của mình và tiếp theo là đạo diễn của mình. Còn đối với diễn viên nam, diễn viên nữ, rồi diễn viên quần chúng vân vân thì những cái đó thì mình nó không quan trọng ha. So if you don't have much time, I suggest you make it just 5 minutes, okay? You only make it longer if it's really absolutely necessary. Let's focus on quality, not the quantity on how long it is. Và ban tổ chức có đề nghị là các bạn nếu mà thực sự không có thời gian tại vì mình bận mình đi làm thì các bạn cứ tập trung và làm một cái clip vừa đúng 5 phút, tập trung thực sự vào cái chất lượng của cái clip đó và cái tầm nhìn của cái clip đó, chứ không đừng có cố gắng nó làm dài trừ khi nó thực sự cần thiết. Now the format of the video, we just want one video file. And can you please make it 1080p so that we're going to put it online and use it for some screening purposes as well. Also, just the normal basic formats, MP4, AVI movie, and just please use a basic codec because it's just going online. We don't need any kind of ProRes codecs or high quality codecs at this time. If you want to submit a high quality, please also submit something that is in H.264 or whatever that we can put online as well. Và cái phần nộp clip của mình thì cái định dạng của mình thì ban tổ chức đề nghị các bạn là chắc chắn là phải Full HD nha các bạn, 1080p. Cái định dạng file thì MP4, AV, movie như bình thường, và cái codec của mình thì ban tổ chức đề nghị là các bạn làm cái phần 264 thì nó cơ bản và dễ đem ban tổ chức dễ sử dụng hơn. Thì nếu mà các bạn xài những cái phần mềm mà nó chuyên nghiệp của nó ngầu quá thì các bạn cũng cứ gửi cho ban tổ chức, nhưng mà cũng gửi thêm cái này để mà mình khi mà ban tổ chức làm chung với tất cả các nhóm nó cùng một cái format rồi đưa lên online nó dễ hơn. We also want you to create subtitle files as well, both in Vietnamese and English, for when we put it on YouTube, because some of the judging panel, including myself, my Vietnamese isn't amazing, so I'll need to see the English subtitles as well. So please have them as separate files. We will send you information on how to do this. Tiếp theo đó là phần phụ đề của phim. Thì phụ đề là bắt buộc là tiếng Anh và tiếng Việt, tại vì một số thành viên trong ban giám khảo họ không biết tiếng Việt, cho nên là
Các bạn vui lòng gửi cái file phụ đề riêng, không cốt vào trong phim nha, không chèn trong phim, mình gửi riêng và bắt buộc là phải tiếng Anh và tiếng Việt nha. This takes about 2 or 3 hours to do, or sometimes half a day. So please make sure you don't leave this to right at the end. Và kinh nghiệm của ban tổ chức khi mà tổ chức các dự án làm phim là các bạn rất là hay quên cái phần làm phụ đề này, và các bạn chuyên gia để cho đến lúc cuối cùng xong rồi bắt đầu đó là vác luôn máy tính tới lúc lên tới cái chỗ đầu phim rồi mình ngồi mình điền luôn, thì nó rất là rối và các bạn hay làm sai nữa. Cho nên là cái kinh nghiệm là mình có thể mất đến cả 3 tiếng, nửa ngày, thậm chí là 1 ngày để mình làm cái phần phụ đề này. Nên các bạn cứ vừa quay rồi mình tranh thủ mình làm chút xíu để đến lúc mình nộp thì mình không bị rối. Now you also need to include your character profiles, which is just one paragraph, which should focus on these different areas. And we've given you some suggestions on how to write that in the guide. Và tiếp theo đó là cái hồ sơ nhân vật của mình, thì mình có bao nhiêu nhân vật thì mỗi nhân vật mình làm một đoạn ngắn thôi. Thì trong cái đoạn ngắn đó mình nói về tính cách, về miêu tả bên ngoài vân, nói chung là ở trên slide mình có 5 điểm thì mình cứ theo cái đó mình làm. Thì ở trong cái phần hướng dẫn làm hồ sơ thuyết trình của các bạn thì ban tổ chức có ghi ra là đâu là cái ví dụ mà chấp nhận được, còn đâu là ví dụ mà mình bị sai, bị dài, bị lòng ngoằng. Thì các bạn có thể đọc và mình có thể rút kinh nghiệm. Now we also need you to do a one-page profile for each of your main team members. So that will include writer, director, cinematographer, editor, and anyone else who you would like to submit as well. Tiếp theo thì ngoài cái tóm tắt cái hồ sơ nhân vật của mình thì mình còn cái tóm tắt hồ sơ thành viên của mình nữa ha. Thì trong nhóm của mình có đạo diễn, nhà quay phim. Cái phần này thì ban tổ chức cũng có một cái format cho các bạn luôn. Thì khi mà gửi cho các bạn thì các bạn cứ chèn hình rồi các bạn điền các cái thông tin vào, nó nhìn nó giống như là một cái CV ấy. To budget the best way possible. It doesn't mean that you need to use 100% of the budget. We will be looking at a balance between who can make the best thing possible for the best price possible as well. Bản kinh phí sản xuất dự trù này mục đích là đang tạo muốn nhìn vô để coi nhóm của mình là các bạn chia các cái gói hỗ trợ này như thế nào, các bạn sử dụng nó có hợp lý hay không. Cái này là một trong những cái nhân tố rất là quan trọng, tại vì là ban tổ chức cũng sẽ tìm kiếm là một nhóm mà các bạn sẽ gọi là có khả năng tốt nhất, cũng như là các bạn sử dụng các kinh phí mình hợp lý nhất mà các bạn không cần phải sử dụng hết nguyên cái gói đó. And just remember, we only have up to 100 million dong in actual cash to spend on each episode. So if you need to build any amazing sets or have some really amazing locations, then that's going to use a lot of your budget. So again, try to make an idea that is very simple and doesn't require a lot of money to make, because then you can spend the money in other areas to make it look better. Ban tổ chức cũng nói luôn là cái gói hỗ trợ của mình thì bao gồm 3 tỷ, nhưng mà đó là giá trị, rất là nhiều giá trị của các công ty như là Digipost thì là người ta mang tới nguyên một cái gói hỗ trợ hậu kỳ. Nhưng mà về phần tiền mặt á, thì mình chỉ có khoảng 100 triệu một tập. Đó là tiền mặt nha, thì các bạn sử dụng cái gói đó cho mỗi tập. Cho nên là khi mà các bạn muốn dựng một cái set mà dựng nguyên một cái phim trường rất là hoành tráng cho các bạn quay cái bộ phim đó trong cái gói kinh phí sản xuất dự trù của các bạn đó, thì nó không có thực tế. Cho nên là làm cái gì nó một cách rất là đơn giản và sáng tạo. You also really need to reduce the amount of locations you have, and especially make sure that the locations you choose are very flexible. Because if you only have 1 or 2 hours to film in that place, there's no way that you're going to get your scenes completed in time. Cái phần mà chọn địa điểm quay thì các nhóm mình chọn một cái gói thật nhiều địa điểm quay, càng nhiều càng tốt. Tại vì khi mà các bạn chọn những điểm quay rất là đẹp, rất là rẻ, nhưng mà người ta chỉ cho mình quay free ví dụ như 1 tiếng, 1 tiếng, 2 tiếng thì không có tài nào mà các bạn có thể hoàn thành cái cảnh đó ở trong cái vòng thời gian đó, tại vì nó sẽ có rất là nhiều việc xảy ra. So if your idea is too complex, we may not consider it, because even if you think that you may be able to do it, it's a very big risk. So again, simple, keep it simple, it's best.
Cho nên là những nhóm nào mà có những cái ý tưởng trời ơi, rất là vĩ đại, rất là hay luôn, nhưng mà có thể ban giám khảo sẽ không cân nhắc tại vì nó quá hoành tráng cho cái gói hỗ trợ này cũng như là về phần tiền mặt nữa. Cho nên là các bạn làm cái gì thì mình cũng cố gắng thật là sáng tạo, nhưng mà nó cứ đơn giản, cứ càng đơn giản càng tốt và càng hiệu quả càng tốt. So again, we will take submissions anytime up until the 6th of January, which is the absolute last deadline for submission. Ban tổ chức nhắc lại là từ ngày hôm nay cho tới ngày 6 tháng 1 các bạn nộp bài bất cứ lúc nào cũng được. Tuy nhiên là sau ngày 6 tháng 1 là ban tổ chức không nhận bài của các bạn nữa. We've run a lot of competitions and we know how many people love to hand it in late. Unfortunately, because of our very strict timeline before TET, we will not accept anything after the 6th of January. Ban tổ chức đã tổ chức rất là nhiều cuộc thi phim ngắn thì các nhóm rất là yêu thích cái việc là nộp bài ngay ngày hôm đó hoặc là ngày hôm sau năng lực ban tổ chức ơi cho em nộp nữa. Nhưng mà cái kỳ thi lần này á, là ngay trước Tết luôn, cho nên là ban tổ chức phải gói dự án này càng nhanh càng tốt để mà các bạn còn có một cái thời gian nghỉ ngơi trước khi mà mình bắt đầu sản xuất dự án. Cho nên là sau ngày 6 tháng 1 là mình không nhận bài nữa nha các bạn. Now, if you are shortlisted and you are chosen to present your pitch, then you will be invited to a special event where you will have about 20 minutes to present your pitch to the judges directly. Và đối với những nhóm mà các bạn được chọn vào vòng 2 thì ban tổ chức sẽ gửi thư mời đến các bạn, thì các bạn sẽ được tham gia một cái sự kiện đặc biệt. Thì trong sự kiện đó thì mỗi nhóm mình sẽ có mặt và mỗi nhóm có khoảng 20 phút để mình trình bày trước hội đồng giám khảo. We will send some information to you about how to pitch if you've never actually done that before. So you may also want to get online and learn a lot about how to do a successful pitch as well. Có thể là một số nhóm, một số bạn thì các bạn chưa bao giờ gọi là chưa có kinh nghiệm nhiều trong cái việc là mình đứng thuyết trình với đám đông hoặc là thuyết trình với hội đồng giám khảo, hoặc là đặc biệt là thuyết trình một cái dự án làm phim mà mình lần đầu mình làm, thì ban tổ chức cũng sẽ cố gắng gửi cho các bạn một cái cẩm nang hướng dẫn cách thuyết trình. Các bạn có thể Google và có thể tập cho mình cách thuyết trình làm sao mà hiệu quả và gây ấn tượng với ban giám khảo. The judging panel will be made up of the organizers of EVO8, including all the partners from UTV, Cloud9 Production, and also DigiPost. Hội đồng giám khảo của mình thì đầu tiên sẽ không thể không kể đến đó là cái đơn vị sản xuất, tại vì các đơn vị sản xuất sẽ là người trực tiếp cùng với các bạn sản xuất cái dự án này ha, thì sẽ bao gồm công ty UTV, công ty Cloud9 và DigiPost. And we'll also have some special guest judges, which will hopefully be announced at our media launch on the 3rd of December. Không thể không kể đến tiếp theo đó là một số giám khảo mà gọi là được mời, ban tổ chức sẽ mời một số ban giám khảo từ bên ngoài. Thì những cái nhân vật đặc biệt này thì hy vọng là ban tổ chức sẽ gửi một thông báo một cách trịnh trọng cũng như là chính thức đến với tất cả các bạn vào cái bữa họp mặt ra mắt báo chí vào ngày 3 tháng 12 sắp tới. Basically, we'll have someone from every single part of production who will be judging, from producing to directing to writing to post and filming as well. Vì vậy cho nên là cái hội đồng giám khảo của mình sẽ khá là đa dạng và mỗi người sẽ gần như là gọi là có tất cả các thành viên từng cái bộ phận khác nhau để mà có thể tập trung cũng như là coi cái hồ sơ thuyết trình cũng như là hỏi các bạn những câu hỏi nó thuộc về chuyên môn nhiều hơn. And it will never be just one person or one group of people that will choose the winner. It will be decided by the whole team. So we want to make this as fair as possible to everyone. So please don't consider that we have already chosen our team or anything like that. It's going to be a very fair process and will be open to, and we will let you know how the judging process will be done. Quyết định của hội đồng giám khảo thì sẽ là quyết định cuối cùng và sẽ là quyết định chung của tất cả những người đang ngồi trong cái ghế ban giám khảo ha. Thì ban tổ chức cũng muốn nói với tất cả các bạn đó là ban tổ chức cũng không có khả năng nào đó để mà chọn ra một cái đội thắng cuộc trước rồi xong rồi cho các bạn thi rồi cho cái đội đó sản xuất, thì cái chuyện đó là không thể nào. Cho nên là để cho một cái cuộc thi này cực kỳ công bằng ha, thì ban tổ chức sẽ cố gắng công khai cái quá trình chấm điểm của ban giám khảo cũng như là giải thích cho các bạn một cách rất là rõ ràng nhất cách mà ban giám khảo chấm điểm và chọn ra cái đội chiến thắng. Okay, so this is basically, in a very basic form, how we're going to judge your project. Firstly, we're going to judge your team's ability to produce
and we're going to judge how creative and how good your pitch actually is. Tiếp theo đó là phần tiêu chí đánh giá, thì rất nhiều bạn đang quan tâm đến phần này. Thì trong tiêu chí đánh giá đầu tiên đó là cái hồ sơ nhóm, tức là cái hồ sơ thuyết trình của các bạn có ấn tượng hay không, có thực sự tốt hay không. Và qua cái clip của bạn trước thì ban giám khảo có đánh giá được là các bạn có cái khả năng sản xuất TV series hay không. As you can see, only 20% is given to the technical quality of your promo. So it's not the main focus, but it is something very important which we need to consider. Và cái phần lúc nãy thì nó chiếm đến 70%, còn cái 20% tiếp theo á, thì nó dành cho cái phần chất lượng kỹ thuật của cái clip promo của bạn. Thì cái này nó không phải một cái phần trọng tâm như các bạn đã thấy, nó chỉ chiếm 20% thôi. Tuy nhiên nó là một trong những yếu tố mà tổ chức cân nhắc để mà đánh giá cái hồ sơ thuyết trình của các bạn. You have to make sure that your pitching documents and everything is 100% complete. So we've given an extra 10% about how complete and how comprehensive and thorough you have been going into detail into what we actually need. So if you don't finish part of the pitch, you will lose a whole 10%, which means you could lose the whole competition. Even if your idea is actually good. Thì cái việc mà mình hoàn thành cái hồ sơ thuyết trình không thì mình cũng có 10% rồi. Đây là cái điểm 10% dành cho tất cả các nhóm mà các bạn hoàn thành tất cả những cái yêu cầu của ban tổ chức. Thực ra là có một số nhóm thì trong các cuộc thi đó giờ thì các bạn khi nộp các bạn sẽ nộp thiếu 1-2 giấy tờ quan trọng mình đi kèm á. Thì những cái nhóm đó thì kỳ này mình sẽ bị mất 10% đó. Cho nên là nếu mình mất 10% này thì có thể là mình sẽ thua các nhóm khác nha. Mặc dù có thể ý tưởng của bạn tốt. Now, to give you a little bit of extra motivation, we're actually giving some cash prizes away that are totally external from the main budget. Để cho cuộc thi thêm phần hứng khởi hơn thì ban tổ chức có dành ra cái phần giải thưởng riêng dành cho các nhóm. Nó nằm tách biệt hoàn toàn đối với gói hỗ trợ 3 tỷ của mình. And especially if you are the second or third winner, it means that you are this close to winning, and that hopefully you will try to maybe use some of this money to help develop your idea a little bit more and then pitch it to another production company as well. Đối với các nhóm mà các bạn mà đứng giành về được vị trí thứ nhì hoặc thứ ba thì ví dụ Ross có nói là ban tổ chức và ban giám khảo đánh giá là các bạn chỉ có một chút xíu nữa thôi để coi như là các bạn về đến đích chiến thắng rồi. Cho nên là các bạn có thể sử dụng cái phần hỗ trợ này để mà các bạn đầu tư vào để phát triển cái ý tưởng của mình nó tốt hơn một chút xíu nữa, và mình có thể đem cái hồ sơ này đi thuyết trình là một số các công ty, các nhà sản xuất khác. Thì nếu mà người ta hứng thú thì người ta có thể hỗ trợ và sản xuất cái ý tưởng của các bạn, điều đó rất là có lợi cho các bạn. We will also have a voting competition. As I said, we want to show your promos online so that we can get an audience feedback. So we'll be very interested in the comments and also the amount of votes that you will have. This is not a serious competition, so we don't want people arguing that, oh, they bought votes or this or that. We don't really care. This is just a fun part to kind of show everyone what you've done and to get some audience feedback from, especially from the comments. Khi mà cái clip của bạn được đăng lên trên mạng và các cái khán giả cũng như là những cái người sử dụng internet người ta vào người ta coi á, thì ban tổ chức và ban giám khảo cũng sẽ rất là hứng thú trong cái việc là muốn coi cái phản ứng của những người mà đã xem cái clip đó và cái hồ sơ thuyết trình của các bạn, người ta nghĩ gì. Tại vì khi mà các bạn sản xuất xong thì cái đối tượng hướng đến của mình thì vẫn là người xem và số đông, đúng không? Cho nên là ban tổ chức cũng sẽ coi các cái bình luận này, rồi coi lượt like, rồi coi cái phản ứng của những người mà người ta sử dụng mạng thì người ta xem như thế nào. Yeah, so I mean we will be monitoring the votes. So if you have like 500 votes from India or from some base place that you've bought the votes from, then obviously we'll be taking them off. Cái phần mà thi bình chọn khán giả này thì nó chỉ là một cuộc thi bên lề và nó mang tính chất là cho các bạn thấy được cái phản ứng của khán giả đối với cái phim của mình như thế nào. Cho nên các bạn đừng quan trọng quá đến cái chuyện là cái nhóm này nó mua like này ban giám khảo, rồi nhóm kia mua like nè, rồi vân vân, thì nó làm cho cuộc thi nó mất vui đi và làm cho các bạn bận tâm nhiều hơn. Cho nên là cái này thì mình cố gắng để ra một cách rất là tự nhiên để coi xem người ta phản ứng thế nào, rồi người ta góp ý cho cái nhóm của mình như thế nào, rồi mình có thể thu thập những ý kiến đó để tốt hơn. Rồi những cái nhóm nào mà thật sự mà có mua like ban tổ chức mà có dò cái địa điểm ra thấy mua từ Ấn Độ hoặc là Trung Quốc cái gì đó mà tổ chức sẽ cắt hết này các bạn. And also, if your total amount of likes is larger than your total amount of views,
then we will equalize those votes and likes as well. Cũng nói về cái trường hợp mua like thì các bạn có thể thấy là cái số lượng like nó sẽ lớn hơn cái số lượng view, cho nên ban tổ chức sẽ cắt luôn cái số lượng like nó làm sao bằng cái số lượng view và coi như mình lấy cái số lượng view nha. Now, if you're able to win the most votes, then there is a prize for that, and you will actually be added into the shortlist with the ones that are picked by the judges as well. Đây là giải thưởng dành cho các nhóm, 3 nhóm được bình chọn nhiều nhất và cũng như có nhiều phản hồi nhất từ cộng đồng coi cái phim của các bạn ha. Cái nhóm mà giành giải nhất thì ngoài cái giải thưởng 10 triệu đồng ra thì các bạn được đặt cách thẳng vào cái vòng đối đáp của ban giám khảo cùng với 4 nhóm khác mà ban giám khảo đã bình chọn ha. One thing about this is that if your clip can go viral, then there is more chance that maybe other production companies may see your idea as well. And then we will try to connect you directly with them. And maybe you could get a separate budget to produce or money to develop your idea further as well. Dành cho các cái nhóm mà mình gọi là đã thắng 3 cái giải này thì điều đó đồng nghĩa với cái việc là cái phim của bạn nhận được rất là nhiều cái sự yêu thích cũng như là phản hồi rất là tốt. Rất nhiều các công ty, các nhà sản xuất người ta sẽ thấy cái clip của các bạn á thì người ta sẽ cảm thấy hứng thú, sẽ liên hệ với ban tổ chức và muốn đầu tư cho các bạn. Ngoài cái việc là cái nhóm thắng cuộc đã ban tổ chức sản xuất rồi á thì các nhóm mà các bạn không thắng thì các bạn có thể hoàn toàn nhận được cái gói hỗ trợ từ các nguồn sức khác ha.